Chào mừng các bạn đã đến với kênh của Mai Khôi. Ngày hôm nay Mai Khôi làm bánh mì Việt Nam, một chiếc bánh mì mà rất là quen thuộc đối với người người nhà nhà. Bánh mì Việt Nam Mai Khôi làm ngày hôm nay có vỏ mỏng, giòn tan, ruột xốp, nhẹ. Và với cách làm rất là đơn giản, Mai Khôi nghĩ ai cũng có thể làm được. Bây giờ mời các bạn vào bếp cùng với Mai Khôi làm ha. Mai Khôi có ở đây là 400g bột mì đa dụng với hàm lượng protein là 11,5%. Thì các bạn dùng bột mì đa dụng hiệu nào cũng được, miễn là nó có hàm lượng protein là từ 11% trở lên thì làm bánh mì nó mới ngon nha. Thì nhiều bạn hỏi Mai Khôi làm sao biết được cái gói bột đó nó có protein là bao nhiêu. Thì đây Mai Khôi lấy ví dụ nha. Cái gói bột của Mai Khôi nó có chữ protein này, các bạn thấy không? Nó đề là 11,5g, tức là 11,5% đó. Thì cái gói bột này Mai Khôi dùng làm bánh mì được. Ở đây Mai Khôi có là 8g đường cát trắng, 4g muối ăn. Mai Khôi có 8g men nở ăn liền. Cái men nở ăn liền thì các bạn không cần phải kích hoạt. Và đây là cái gói men mà Mai Khôi hay dùng. Đó, các bạn có chữ instant là tức là các bạn dùng liền được luôn. Hoặc là các bạn dùng cái hiệu này cũng được. Nói chung bây giờ bột và men nó rất là khan hiếm, có hiệu nào xài hiệu đó ha. Rồi Mai Khôi trộn cái hỗn hợp này lên nha. Sau khi trộn xong, Mai Khôi cho vào tô bột là 10g dầu ăn. Các bạn dùng dầu nào mà cái mùi nó đừng quá nặng, để sau khi làm bánh mì xong cái bánh mì nó không có bị hôi dầu. Mai Khôi có ở đây là 22g sữa chua không đường. Sữa chua hay còn gọi là da ua đó. Mai Khôi cho vào trong cái tô bột này luôn. Rồi Mai Khôi trộn cái hỗn hợp này lên. Bây giờ Mai Khôi cho vào đây là 240ml nước lạnh. Các bạn dùng nước lạnh cho Mai Khôi nha, không dùng nước ấm. Tại vì dùng nước ấm thì nếu các bạn các bạn nhồi bột đó, nó sẽ tạo thêm nhiệt cho cái khối bột thì nó làm cho cái men nó nở nhanh hơn. Hoặc nếu các bạn nhồi bằng máy thì nó sẽ làm nóng hơn và cái men nó sẽ dễ bị chết, dẫn tới là bột nó không có nở khi các bạn ủ. Cho nên các bạn tốt nhất là các bạn dùng nước lạnh, dù cho các bạn nhồi bằng tay hay các bạn nhồi bằng máy ha. Mai Khôi cho hết nước vào và sau đó trộn lên. Mai Khôi trộn bột đã xong thì cái trộn bột này chỉ cần trộn sơ qua thôi, không cần trộn quá kỹ. Tại vì trộn xong rồi thì Mai Khôi cũng sẽ đem cái khối bột này đi để nhồi. Thì sau khi trộn xong, Mai Khôi có hai lựa chọn để nhồi bột. Một là nhồi bột bằng máy, hai là nhồi bột bằng tay. Thì trong video ngày hôm nay Mai Khôi chọn phương pháp là nhồi bột bằng tay để cho bạn nào cũng có thể làm được, tại vì không phải bạn nào cũng có máy ha. Thì trước khi cho bột ra để nhồi, Mai Khôi dùng một ít bột mì đa dụng để làm bột áo. Cái phần bột áo này các bạn cho ít thôi nha, tại vì đây là cái phần bột thêm chứ không phải là phần bột trong công thức. Rồi Mai Khôi cho cái phần bột trong tô ra. Thì các bạn thấy nó còn cái phần bột chưa có trộn đều đó, nó nằm dưới tô. Thì Mai Khôi sẽ vét để lấy hết cái bột ra ha. Sau khi cho bột ra xong hết thì bây giờ Mai Khôi bắt đầu nhồi ha. Thì mới bắt đầu nhồi bột nó sẽ dính tay, các bạn thấy nè. Tại vì bây giờ bột nó đang còn ướt. Thì các bạn đừng có lo, các bạn nhồi một lúc thì bột nó sẽ bắt đầu kết dính lại với nhau và nó không còn dính trong tay của mình nữa. Đó, các bạn cứ gấp bột vào rồi bắt đầu nhồi ha. Cách nhồi bột thì cũng đơn giản, các bạn cứ tưởng tượng là các bạn giặt đồ làm sao thì các bạn nhồi bột cũng y như vậy. Tức là các bạn kéo bột về và kéo bột ra, nhưng mà nhẹ thôi nha các bạn, đừng có làm mạnh nha. Các bạn cứ làm như là các bạn giặt áo quần vậy đó. Thì là cái cách mà các bạn nhồi cái khối bột này. Đó, các bạn cứ thấy. Nhưng mà các bạn dùng cái phần lòng bằng tay ha, chứ không dùng ngón tay để nhồi. Các bạn thấy bột nó dính nè, nó rất là dính luôn. Nhưng mà các bạn đừng có cho thêm bột áo nữa nha. Các bạn cứ tiếp tục nhồi cho Mai Khôi là bảo đảm nhồi một hồi là nó hết dính nè. Đó, Mai Khôi tiếp tục nhồi. Dùng lòng bằng tay để nhồi nha các bạn, chứ không có dùng ngón tay ha. Sau khi các bạn nhồi được một lúc thì các bạn chuyển qua động tác là đập bột và gập bột. Đó, các bạn thấy Mai Khôi đập bột xuống bàn rồi sau đó gấp bột lại. Đập bột xuống bàn rồi lại gấp bột lại. Làm như thế này nó sẽ giúp cho bột tạo cái đàn hồi nhanh hơn và dễ hơn. Chứ còn các bạn nhồi kiểu kia không thì nó sẽ rất là lâu. Thì các bạn kết hợp vừa nhồi kiểu như là giặt áo quần, vừa kết hợp với lại đập bột và gấp bột lại. Làm cho tới khi nào mà khối bột nó trở nên mịn màng
và nó có thể kéo cái màng bột ra được nha. Các bạn thấy mấy Khôi nhồi nãy giờ mà giống như là đang múa thôi, thấy không? Nếu các bạn thấy mỏi tay và mệt đó thì các bạn để cục bột lại và lấy cái tô úp lên trên để cho nó nghỉ khoảng 5 phút. Rồi sau đó các bạn tiếp tục nhồi. Thì cái việc nghỉ này nó cũng sẽ giúp ích cho các bạn rất là nhiều trong việc nhồi. Thứ nhất là đỡ mất sức, lấy lại sức được. Cái thứ hai là trong lúc nghỉ bột nó sẽ tạo ra cái gluten. Thì lúc đó các bạn nhồi nó sẽ tạo được cái đàn hồi cho bột nhanh hơn. Đó, bây giờ lại tiếp tục giặt áo quần, đập bột và gấp bột. Sau khi nhồi được khoảng 25-30 phút để kiểm tra xem bột nó đã đạt hay chưa, các bạn lấy một cái viên bột nhỏ ra như thế này, các bạn kéo. Mà nếu các bạn kéo ra được cái màng mỏng, các bạn thấy không, nó có màng mỏng nè, là coi như bột nó đạt ha. Kéo nhẹ thôi chứ kéo mạnh thì cái màng dày nó cũng đứt, chứ đừng nói cái màng mỏng. Đó, thì coi như là cái khối bột của Mai Khôi nó đã đạt. Bột đã đạt được rồi thì bây giờ Mai Khôi sẽ gấp V tròn bột lại, tạo cho cái mặt bột nó được căng mịn nha. Thì cái thời gian nhồi bằng tay tùy người, như Mai Khôi nhồi khoảng 25-30 phút là bột nó đạt được rồi. Còn nhiều bạn mà khỏe hơn á, thì nhiều khi nhồi có 20 phút thôi. Còn nhồi máy á, thì thường 15-20 phút. Thì cái này thời gian sẽ dao động nha, chứ không phải bắt buộc là bạn nào cũng nhồi 25-30 phút hết. Thì sau khi V tròn bột, Mai Khôi sẽ lấy lại cái tô trộn bột lúc nãy. Mai Khôi cho vào đây chút xíu dầu ăn, thoa cho dầu ăn nó dính vào trong tô nè. Rồi sau đó Mai Khôi sẽ lấy cục bột vào, rồi cũng cho cục bột này nó xoay để nó dính dầu á. Các bạn trở mặt luôn cho nó dính dầu hết các bột này, để lát nữa sau khi ủ xong thì lấy bột ra sẽ dễ dàng hơn. Để tránh cho bột không có bị khô trong quá trình ủ thì các bạn có thể phủ lên đây một cái khăn vải nhúng nước ấm phủ lên, hoặc là như Mai Khôi thì đậy cái nắp nồi lên để cho mặt bột nó không có bị khô. Thì ủ bột này các bạn ủ ở nhiệt độ phòng hoặc là ủ ở lò nướng giống như Mai Khôi sử dụng trong ngày hôm nay. Mai Khôi sẽ bật lò lên, chọn chế độ là lửa trên dưới, nhiệt độ Mai Khôi để là 50 độ C. Rồi sau đó sẽ bấm mở lò, tức là bắt đầu để cho lò nó nóng được đúng 5 phút nha các bạn. Bật 50 độ C 5 phút, đúng 5 phút là Mai Khôi sẽ tắt lò, không có bật lò nữa. Đó, Mai Khôi tắt lò nè. Rồi, bây giờ cái lò này Mai Khôi sẽ mở ra và cho cái tô bột vào trong này ủ. Thì cách làm này nó sẽ rút ngắn được thời gian ủ cho các bạn. Còn nếu như các bạn ủ ở nhiệt độ phòng thì nó sẽ phụ thuộc vào thời tiết, nhiệt độ của ngày hôm đó, nó lạnh hay là nó nóng nữa ha. Một lưu ý với bạn nào mà ủ bằng lò nướng là không để lò nướng nó quá nóng, vì quá nóng nó sẽ làm chết men. Nếu các bạn thích thì hãy dùng giống như Mai Khôi là để 50 độ C trong 5 phút và tắt lò. Thì đây là cái tô bột Mai Khôi ủ sau 40 phút. Đúng 40 phút là Mai Khôi thấy cái bột nó đã nở lên gấp đôi. Các bạn ủ làm sao mà thấy khối bột nó nở lên gấp đôi như thế này thì các bạn lấy ra. Trước khi cho bột ra thì Mai Khôi dùng một ít dầu ăn để làm chống dính nha. Vừa thoa lên mặt bàn vừa xoa đều trên bên hai tay của mình luôn để không có bị dính bột. Thì bây giờ Mai Khôi lấy bột ra. Do bột lúc nãy nó cũng có dầu á, cho nên là nó lấy ra rất là dễ, các bạn thấy không? Nó không có bị dính ở trong tô. Sau khi lấy bột ra xong, Mai Khôi nhồi cái khối bột này lại khoảng 45 giây hoặc là 1 phút thôi, nhồi sơ qua thôi các bạn. Sau khi nhồi xong, Mai Khôi sẽ vê tròn bột này lại. Sau đó sẽ cắt và chia phần bột này ra. Thì các bạn chia bột ra tùy theo sở thích, muốn bánh to nhỏ ha. Muốn chính xác cho nó đẹp thì các bạn có thể dùng cân. Thì đây Mai Khôi chia khối bột này ra được 6 phần. Một phần khoảng 105 cho tới 110 gram. Sau khi chia bột xong thì bây giờ Mai Khôi sẽ vê tròn từng cái viên bột nhỏ này nha. Thì các bạn cứ kéo bột này ra rồi túm nó lại phía dưới, kéo bột này ra túm lại phía dưới để tạo cái hình tròn và cái mặt bột nó được mịn á.
Rồi các bạn xoay tròn bột như thế này, sau đó đặt bột xuống dưới bàn rồi dùng nguyên lòng bàn tay các bạn xoa bột cho nó tròn tròn chút. Đó. Rồi Mấy Khôi tiếp tục làm những viên bột còn lại ha. Sau khi vê tròn bột xong, Mấy Khôi phủ lên đây là giấy nướng. Các bạn có thể phủ lên khăn ướt cũng được. Cho bột này nghỉ trong vòng 10 phút. Việc cho bột nghỉ sẽ giúp cho việc tạo hình bánh nó dễ dàng hơn. Ở cái video Mấy Khôi làm bánh mì không cần nhồi bột thì Mấy Khôi không sử dụng phương pháp phun sương và đặt khay nước ở trong lò nướng. Cho nên Mấy Khôi chỉ dùng cái khay nướng bình thường, vẫn nướng được bánh mì giòn ngon. Còn ở video này, cách làm bánh mì này Mấy Khôi sẽ dùng phương pháp phun sương và đặt khay nước. Mà Mấy Khôi lại không dùng khay nướng chuyên dụng, nên Mấy Khôi sẽ sử dụng cái giấy nướng hay còn gọi là giấy nến đó. Rồi Mấy Khôi sẽ dùng một cái nĩa, Mấy Khôi đục lỗ lên trên đó để tạo những cái lỗ để cho hơi nước nó được tỏa lên đều, giúp cho bánh nó được nóng đều và giòn. Thì giống như là các bạn hấp đồ ăn cũng vậy, các bạn cũng phải cần có những cái lỗ nhỏ phía dưới để cho hơi nước nó bốc lên đều. Thì đây làm y chang ha. Và đục lỗ vậy thì nó cũng giống như là cái khay nướng chuyên dụng đó các bạn. Đó, dùng nĩa đâm thôi. Cái này Mấy Khôi đã đâm sẵn rồi nha. Bây giờ phụ họa thêm vài cái thôi. Thì các bạn bỏ cái giấy nướng này lên trên cái khay nướng. Rồi nếu các bạn ủ ở nhiệt độ phòng bình thường thì bên dưới cái khay nướng các bạn phải lót thêm một cái khay nướng màu đen để nó giúp cho cái bột của mình nó không có bị khô ở phía dưới. Còn nếu các bạn ủ bằng trong cái lò nướng giống như Mấy Khôi chỉ đó thì các bạn không cần lót cái khay đen ở bên dưới nha. Cái này phụ thuộc vào cái việc mà các bạn ủ ở nhiệt độ phòng hay là ủ bằng lò nướng ha. Bột sau khi Mấy Khôi cho nó nghỉ được 10 phút thì bây giờ sẽ lấy bột ra, cán bột và tạo hình bánh. Thì tạo hình bánh là một trong những cái sở trường của Mấy Khôi. Bạn nào coi video về cái bánh mì không cần nhồi bột thì sẽ biết sở trường của Mấy Khôi ha. Mấy Khôi lấy dầu ăn thoa đều lên lòng bàn tay và cũng xoa lên luôn cả cái cây cán bột và cái mặt bàn để chống dính nha. Mấy Khôi không dùng thêm bột mì ha. Rồi sau khi thoa dầu xong, Mấy Khôi sẽ lấy một viên bột ra, ấn nó xuống để cho nó ra bớt cái không khí bên trong đó. Các bạn có thể dùng tay để dàn bột ra luôn cũng được, hoặc là dùng cây cán bột như Mấy Khôi đang làm. Thì đây các bạn cán cho nó dài hay là nó ngắn thì tùy theo các bạn thích ha. Cái ổ bánh mì của mình nó dài hay nó ngắn nha. Thì Mấy Khôi sẽ cán cho nó mỏng ra, đặc biệt là cái phần ở dưới nè. Mấy Khôi cán cho nó càng mỏng ra thì lát nữa cuốn cái bánh lại đó thì cái mí bánh nó sẽ đẹp hơn. Rồi bây giờ Mấy Khôi gấp 2 phần bột hai bên lại vào với nhau. Rồi kéo cái bột này vào để tạo cái bụng. Các bạn vừa kéo vừa nhấn. Rồi sau đó các bạn cuốn cái bột xuống thôi. Vậy là xong. Rồi giờ Mấy Khôi sẽ bóp cái mí bánh lại cho nó dính với nhau để lát nữa nướng nó không có bị bung ra đó. Thì các bạn cán cái mí bánh càng mỏng thì các bạn dễ bóp ha. Rồi bây giờ Mấy Khôi xe cái bánh nè để cho hai cái đầu nó nhỏ lại chút xíu. Các bạn muốn hai cái đầu bánh nó nhọn thì các bạn xe tiếp, nhưng mà Mấy Khôi thấy Mấy Khôi làm càng nhọn thì nó càng xấu. Rồi đây cái cục bột này Mấy Khôi cũng ép nó xuống, nhưng mà cách tạo hình này Mấy Khôi làm cách khác ha. Các bạn tham khảo. Mấy Khôi nghĩ cái cách này nó dễ hơn. Các bạn cán cho nó bột nó mỏng ở phần dưới thôi, còn ở trên đầu á các bạn chừa lại một cái phần, các bạn đừng có cán ra hết ha. Đó, giống như Mấy Khôi đang làm nè, cán ở dưới thôi, còn ở trên Mấy Khôi chừa lại cái phần nó u lên cục này, các bạn thấy không? Đó, rồi chỉ cần cuốn bột vào thôi là kéo xuống, khỏi cần gấp hai bên cái mép bánh vào với nhau. Đó, rồi bây giờ chỉ còn bóp cái mí bánh rồi xe bánh thôi là xong. Thì đó là hai cách tạo hình bánh mì mà Mấy Khôi đang tập làm. Thì các bạn có thể tham khảo ha, xem cách nào phù hợp với các bạn thì các bạn thử. Rồi Mấy Khôi đã tạo hình xong thì bây giờ sẽ ủ bột. Thì các bạn có thể ủ bột ở nhiệt độ phòng hoặc là ủ bột ở trong lò nướng nha. Mấy Khôi ủ trong lò nướng sẽ để trong lò nướng một cái khay, rồi rót vào đây là nước mới nấu sôi luôn á các bạn. Rồi sau đó Mấy Khôi cho cái khay bột vào, khay bánh vào để ủ.
thì các bạn cho khay bánh vào trong lò nướng, không cần phải phủ khăn lên, vì trong lò nướng nó đã kín và Mai Khôi có dùng cái nước nóng đó thì cái hơi nước nó bốc lên, nó sẽ giúp cho cái bánh nó không có bị khô. Còn nếu các bạn ủ ở nhiệt độ phòng thì các bạn phải phủ khăn lên bánh để tránh cho bánh nó bị khô nha. Mai Khôi làm được 6 cái bánh thì sẽ chia làm 2 khay, mỗi khay 3 cái để tránh nó bị dính vào nhau đó. Thì Mai Khôi cho hết cả 2 khay này vào trong lò nướng để ủ luôn ha. Thì sau khi ủ được khoảng 45 phút, Mai Khôi thấy cái bánh nó nở lên gần gấp đôi thôi chứ chưa được gấp đôi. Thì Mai Khôi sẽ lấy một cái khay đem đi ra ngoài. Tại vì cái khay này lát nữa Mai Khôi sẽ nướng sau. Mai Khôi không có nướng 2 khay cùng một lúc. Vì cái khay này là nướng sau cho nên nó có thời gian ủ lâu hơn. Do đó Mai Khôi sẽ cho nó ra bên ngoài ủ. Tại vì nhiệt độ ở bên ngoài nó sẽ không ấm bằng ở trong lò. Nó làm quá trình ủ chậm đi. Thì Mai Khôi phủ lên đây một cái giấy nến, giấy nướng để cho bánh nó không có bị khô. Nếu các bạn không chia bánh đó làm 2 khay giống như Mai Khôi thì các bạn cứ để cái khay bánh ở trong lò cho nó nở lên gấp đôi ha. Tại Mai Khôi chia làm 2 khay và sẽ nướng 2 lần. Cho nên phải bắt buộc lôi một khay ra ngoài trước để làm chậm lại quá trình ủ bánh. Và đây là cái khay bánh mà Mai Khôi để nó ủ trong lò nướng đó. Thì bây giờ Mai Khôi đã thấy nó ủ, nó nở được gấp đôi rồi. Thì Mai Khôi lấy ra khỏi lò nướng và cho lên đây một cái khăn giấy nến, giấy nướng để cho nó không có bị khô mặt bánh. Bây giờ Mai Khôi đi chuẩn bị lò nướng nha. Trong lò nướng này Mai Khôi đặt một cái khay nướng. Rồi cho vào trong cái khay nướng này là khoảng 200-300ml nước nấu sôi. Nước mới nấu sôi nó còn bốc khói nè, các bạn thấy không? Rồi sau đó Mai Khôi xịt phun nước, phun sương cho cái lò nướng này để tạo độ ẩm maximum cho lò. Sau đó Mai Khôi sẽ đóng cửa lại và bật lò. Thì Mai Khôi sẽ chọn chế độ nướng là lửa trên, lửa dưới. Và nhiệt độ Mai Khôi để là 250 độ C. Vì trong lò Mai Khôi mới xịt nước phun sương đó, cho nên cần để nhiệt độ lớn để cho nó đạt được cái nhiệt độ mà Mai Khôi mong muốn. Sau khi bật lò được gần 20 phút, ở đây là 19 phút mấy rồi, gần 20 phút, thì tức là cái lò nó đã bắt đầu nóng. Bây giờ Mai Khôi chuẩn bị tiến hành rạch bánh. Thì đây là cái khay mà Mai Khôi sẽ đem đi nướng đầu tiên, là cái khay mà nó đã ủ đủ rồi nha, nó nở lên được gấp đôi rồi đó. Rồi để làm sao rạch bánh cho nó không có bị xẹp bánh á, thì các bạn nên chọn cái dao nó thiệt là sắc hoặc là cái lưỡi lam. Cái thứ nhất, cái thứ hai là không để cho bánh nó quá nở, tức là thay vì nở gấp đôi thì các bạn để cho nó nở gấp 3 thì rạch bánh nó sẽ làm xẹp bánh. Thì bây giờ Mai Khôi không có lưỡi lam, Mai Khôi sẽ chọn con dao mà sắc nhất trong cái nhà của Mai Khôi ha. Thì đây là con dao mà được gọi là sắc nhất đó. Mai Khôi nhúng cái dao này vào trong nước, hoặc là các bạn có thể nhúng qua dầu ăn cũng được. Rồi các bạn rạch một cái đường thật là dứt khoát. Nhưng mà trước khi rạch thì Mai Khôi phun sương cho cái bánh này cho nó ướt cái bề mặt á, thì rạch nó sẽ dễ hơn là cái bề mặt bánh nó khô nha. Rồi phun sương xong thì bây giờ Mai Khôi sẽ rạch. Thì rạch dứt khoát nha các bạn. Các bạn có thể rạch chiều dọc hay là chiều ngang tùy sở thích. Mai Khôi rạch bánh nha. Nói chung trên lý thuyết á, đọc sách vở hoặc là coi những video người ta chỉ dạy cho mình rạch bánh thì cái đó là lý thuyết. Còn muốn làm cho đẹp thì các bạn phải thực hành. Nhưng Mai Khôi cũng phải thực hành rất là nhiều và trải qua nhiều đau thương thì mới có kinh nghiệm để rạch bánh nó được tốt hơn thôi. Chứ Mai Khôi cũng chưa dám nói là nó đẹp. Tại vì nhiều khi mới bắt đầu làm á, đâu biết đâu bánh nó nở đẹp lắm, cầm con dao nó hơi cùn kéo một phát nó rách, nó xẹp bánh luôn. Đây các bạn rạch một đường xong mà các bạn thấy cái đường nó chưa sâu, các bạn muốn nó sâu hơn thì các bạn đi đường thứ hai. Đó, vậy là cái việc rạch bánh đã xong, nó không có xẹp là mừng rồi ha. Sau khi rạch bánh xong, Mai Khôi sẽ xịt nước làm ướt bánh, đặc biệt là cái đường rạch bánh đó các bạn xịt nước vào, nhưng mà nhớ là xịt phun sương thôi ha. Rồi bây giờ Mai Khôi đem bánh đi nướng liền. Thì trước khi cho bánh vào trong lò nướng, Mai Khôi sẽ mở cửa lò ra và làm nhanh cái động tác là xịt phun nước trong lò. Các bạn làm nhanh ha, bấm liên tục 6 cái cho Mai Khôi. Mai Khôi xịt nước bây giờ thì lát nữa nướng bánh Mai Khôi sẽ không có xịt nữa để tránh cái nguy hiểm cho các bạn đó. Tại nhiều bạn mới làm hay là làm chưa quen không để ý. Mở cửa lò ra thì hơi nóng, nó rất là nóng, mà các bạn đứng trực tiếp với cái lò thì cái hơi nóng nó hắt vào trong mặt gây bỏng rất là nguy hiểm. Nên Mai Khôi chọn cái phương pháp là xịt nước trước khi cho bánh vào trong lò. Thì bây giờ sau khi xịt nước xong, Mai Khôi sẽ cho bánh vào trong lò và đóng cửa lại liền.
và hạ nhiệt độ xuống còn 230 độ C. Nướng bánh trong vòng 10 phút. Tức là trong 10 phút đầu nướng bánh, Mai Khôi sẽ không mở cửa lò ra và cũng không có xịt nước nha. Rồi sau 10 phút nướng, Mai Khôi sẽ hạ cái nhiệt độ xuống còn 210 độ C và nướng cái bánh này tiếp tục ha. Sau khi nướng thêm được 4 phút nữa thì Mai Khôi sẽ mở cửa lò ra và lấy cái khay nước ở trong lò đem đi ra ngoài để giúp cho bánh nó được giòn hơn nha. Sau khi nướng thêm được 2 phút nữa thì Mai Khôi mở cửa lò ra và trở mặt bánh để cho cái mặt sau nó được vàng đều. Còn nếu các bạn không muốn thì các bạn khỏi cần trở cũng được, nó không có ảnh hưởng tới chất lượng bánh nha. Trở mặt bánh xong, Mai Khôi đóng cửa lò lại và tiếp tục nướng bánh cho tới khi nào bánh nó vàng như Mai Khôi mong muốn thì Mai Khôi sẽ lấy bánh ra ngoài nha. Bây giờ Mai Khôi mở cửa lò ra và thấy bánh nó đã vàng như Mai Khôi mong muốn thì Mai Khôi lấy bánh ra khỏi lò nha. Tổng cộng thời gian Mai Khôi nướng cho cái mẻ bánh này là hết 21 phút. Đó, các bạn thấy nó vàng rồi nè. Nhìn rất là ngon nha. Thì bây giờ Mai Khôi tiếp tục cho cái khay nước này vào bên trong lò và cho thêm nước sôi vào trong khay nướng này. Rồi cũng làm những cái động tác y chang như lúc nãy Mai Khôi làm để nướng cái mẻ bánh thứ hai ha. Bánh sau khi Mai Khôi nướng xong thì các bạn nghe cái tiếng nổ của nó không? Nó giống y như là cái tiếng nổ mà ngậm kẹo nổ trong miệng nó kia tách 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 á. Và sau khi nó nổ xong thì nó sẽ có những cái đường nứt như thế này. Cái này là những cái đường nứt tự nhiên nha, chứ không phải là đường nứt nhân tạo đâu ha. Đó, các bạn nhìn hấp dẫn chưa? Nhìn như vậy là biết bánh nó giòn hay không giòn rồi ha. Bây giờ Mai Khôi đợi cái mẻ bánh thứ hai. Thì đây là mẻ bánh thứ hai đã xong. Thì cái mẻ bánh thứ hai Mai Khôi nướng nó không có vàng như là cái mẻ bánh đầu tiên, mà chỉ nướng nó hơi hơi vàng thôi. Vì nhà Mai Khôi không ăn hết 6 ổ một lúc, cho nên là sẽ nướng lại lần thứ hai á. Thì để cho bánh nó đỡ bị gọi là cháy đen đó, cho nên Mai Khôi chỉ nướng nó vàng hơi hơi thôi. Để tăng thêm phần bóng bẩy và hấp dẫn cho ổ bánh mì thì các bạn có thể quét lên đây một lớp bơ mỏng. Mai Khôi dùng cái miếng bơ, đây là bơ mà Mai Khôi tự làm đó, Mai Khôi có video chia sẻ rồi ha. Mai Khôi sẽ quét nhẹ lên để cho cái bánh mì này nó có một cái lớp bơ thật là mỏng thôi. Đó, các bạn quét lên là thấy cái bánh nó bóng liền nha. Nếu các bạn không thích quét bơ thì các bạn có thể bỏ qua cái việc quét bơ này ha. Nhưng mà Mai Khôi thấy quét bơ lên á thì cái ổ bánh mì nhìn nó hấp dẫn hơn và nó thơm nữa. Bánh mì thơm bơ. Nhưng mà các bạn nhớ quét bơ lúc bánh mì còn nóng thì nó mới chảy cái bơ ra được, nó mới làm cho ổ bánh mì bóng bẩy được. Còn bánh mì nguội rồi thì nó không có làm tan chảy bơ ra được đâu. Ta-da! Vậy là Mai Khôi đã nướng xong bánh mì Việt Nam. Mai Khôi làm sự so sánh cho các bạn thấy nè. Bánh mà nướng nó hơi vàng đó thì đường nứt của nó sẽ không bằng với lại cái bánh mì mà các bạn nướng nó vàng hơn. Do đó các bạn muốn bánh nó càng giòn thì các bạn nướng nó vàng nhiều hơn nha. Thì bánh nó sẽ rất là giòn luôn á. Bây giờ Mai Khôi sẽ thử bánh để cho các bạn biết bánh nó giòn như thế nào nha. Các bạn thấy bánh nó giòn và cái ruột của nó xốp nè, trắng và xốp. Thì các bạn, Mai Khôi nói đó, các bạn muốn bánh nó càng giòn thì các bạn nướng cái màu vàng nó đậm hơn nữa thì nó rất là giòn. Đó, nó giòn tan luôn các bạn, và vỏ bánh rất là mỏng nè. Nó giòn rụm luôn á. Cái này đúng là bánh mì giòn luôn á, vỏ mỏng và giòn, ruột thì nhẹ xốp. Đây các bạn thấy cái thớ bánh nó tơi ra ha, nó xốp ha. Thì bạn nào muốn làm bánh mì Việt Nam vỏ mỏng giòn ruột xốp giống như Mai Khôi thì mời các bạn vào bếp cùng với Mai Khôi làm bánh mì này nha.
Bánh mì các bạn làm xong mà ăn không hết để tới ngày mai thì muốn cho bánh nó giòn, các bạn xịt nước lên bánh mì hoặc là lấy nước làm ướt bánh mì rồi đem đi nướng thì bánh nó sẽ giòn trở lại, giòn ngon gần như mới luôn nha. Bây giờ Mai Khôi xin kết thúc video ngày hôm nay tại đây. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã bỏ thời gian ra theo dõi cũng như là ủng hộ Mai Khôi. Nếu các bạn thấy thích hãy nhấn nút đăng ký kênh cũng như like, share video và để lại bình luận góp ý cho Mai Khôi nha. Bây giờ thì xin chào, hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. À, biến tốt.